Mình biết có khá nhiều anh em newbie trên kênh vẫn đang xài bàn phím mạch 3 pin, nên nay mình sẽ giới thiệu cho anh em một con hàng 3 pin âm khá hay nhé. Em này là KTT đảo, 3 pin, cho âm nổ giòn và khá nịnh tai. Điểm yếu của em này mình nghĩ nằm ở lớp Percy Loop, và nếu nghe kỹ anh em sẽ thấy bị ping lò xo nhẹ. Không lan man nữa, sau đây là sound test nhé anh em.